Chào các bạn, trong bài học hôm nay chúng ta sẽ tìm hiểu sơ qua cái cấu trúc của cái template mẫu của React khi mà chúng ta tạo cái project lần đầu tiên. Và chúng ta sẽ hiểu qua vài cái khái niệm cơ bản cách mà React.js nó làm việc. Thì đầu tiên chúng ta sẽ tìm hiểu qua cái file được gọi là bucket JSON này. Chúng ta sẽ mở lên để ở đây có cái dependency này, chính là cái nơi mà chúng ta sẽ đặt ra những cái library ở bên ngoài vào trong đây. Thì khi mà chúng ta đăng ký một cái thư viện mới nào để hỗ trợ cho phát triển code React thì nó sẽ được include vào trong đây. Thì mỗi lần mà khi mà chúng ta chạy cái lệnh apm install thì nó sẽ dựa vào đây để nó cài đặt những cái thư viện nó vào trong cái ứng dụng của chúng ta. Thì giả sử như ở đây chúng ta muốn tích hợp cái bootstrap vào trong cái ứng dụng React.js thì chúng ta sẽ gõ npm, chúng ta enter thì nó sẽ cài đặt cái phiên bản cuối cùng nhất của cái bootstrap vào trong cái ứng dụng này chúng ta. Đây, như vậy chúng ta thấy sau khi mà chúng ta chạy cái lệnh cài đặt cái bootstrap thành công vào trong cái React.js thì tự động nó sẽ sinh ra một cái dependency ở đây, chính là những cái gói bucket hay những cái library ở bên ngoài mà chúng ta cài đặt vào trong cái project. Như vậy cái dependency này chính là cho chúng ta sử dụng để chúng ta cài đặt ra những cái library hay những cái bucket từ phía bên ngoài vào trong ứng dụng. Thì ở đây chúng ta để ý thêm một cái thuộc tính là script này, là cái nơi mà chúng ta sẽ định nghĩa ra cách để chúng ta loan cái project. Thì React script này là cái mặc định của cái React. Chúng ta có thể gõ cái lệnh npm start thì nó cũng sẽ run được cái project. Thì đây là cái nơi mà chúng ta cần viết cái cách để chúng ta run cái project. Như vậy nó đã chạy cái ứng dụng React cho chúng ta lên được rồi. Trong khuôn khổ video clip chúng ta chỉ tìm hiểu cơ bản về cái file bucket JSON này. Thì chúng ta thấy ở đây cái React hiện tại chúng ta đang sử dụng cái phiên bản là 18.2 và cái này là cái tên project của chúng ta, version. Chúng ta có thể thay đổi ở đây. Cái last one này chỉ cho chúng ta những cái version cuối cùng nhất của cái Chrome, Firefox hay là Safari thôi. Thì tiếp theo chúng ta sẽ để ý có một cái folder được gọi là public này. Thì cái folder public này chủ yếu cho chúng ta chứa những cái file static mà khi mà chúng ta build ra cái project đó, những cái file nó nằm ở trong đây thì nó sẽ không được compile ra. Chủ yếu mà chúng ta viết code của React.js chúng ta sẽ tập trung viết trong cái folder source này. Nếu mà chúng ta viết code React mà nó nằm ở bên ngoài cái folder source này thì Webpack nó sẽ không thể nào compile được cái code đó. Thì lúc này chúng ta sẽ bỏ lỡ. Chúng ta nên ghi nhớ điều là những cái gì code mà chúng ta muốn xử lý cho cái hệ thống hay là cái ứng dụng của chúng ta thì chúng ta nên viết nó trong cái folder source này. Trong cái public này chúng ta sẽ thấy có một cái file index.html. Thì thông thường mỗi một cái trang web chúng ta luôn luôn có một cái cấu trúc gọi là HTML, bởi vì cái React.js này nó là một cái single page. Mỗi cái component nó sẽ được render lên trên một cái cấu trúc DOM. Cái việc thay đổi những cái node ở trên những cái cấu trúc DOM chính là chúng ta chỉ thay đổi trong cái body của cái document nên không làm cho cái file nó bị refresh lại. Thì mỗi một cái ứng dụng React.js nó sẽ có một cái file, cái index.html này. Mỗi khi mà chúng ta bootstrap một cái ứng dụng React.js thì nó sẽ đọc vào trong cái file này. Do đó khi mà chúng ta launch cái project này lần đầu tiên hay là được bootstrap thì cái file index.html này nó chỉ được load một lần duy nhất mà thôi. Thì ở đây chúng ta sẽ để ý cái dòng số 18 sẽ có một cái element khởi tạo sẵn cho chúng ta là cái div id good này. Thì chính cái element này và chúng ta sẽ render ra những cái component sau này mà chúng ta khởi tạo, nó sẽ vào ở trong cái element chính này. Ở đây cái folder này chúng ta có thể chứa ra những cái file hình ảnh, audio hay là image hay là video gì là những cái file static file. Thì sau này build cái ứng dụng ra để chúng ta host lên trên server thì cái Webpack nó sẽ bỏ qua những cái file này và không cần phải compile để cho chúng ta đọc trực tiếp từ browser thôi. Và trong cái folder source này chúng ta sẽ thấy ra một cái file gọi là index.js. Thì chúng ta để ý chúng ta sẽ thấy ở đây là cái file sẽ chạy đầu tiên khi mà chúng ta chạy cái ứng dụng React, nó sẽ bootstrap và nó sẽ đọc vào trong cái element được khởi tạo bên cái file index này. Chúng ta sẽ thấy ra một cái phương thức là create good này, nó đã thuộc vào trong cái library React DOM. Thì nó tạo ra chúng ta một cái element chính để cho những cái component sau này khi mà chúng ta tạo để nó sẽ được render vào trong cái element chính này. Cái good này chúng ta chấm cái render chính là nó sẽ render cái component vào trong cái good này. Chúng ta thấy là cái template mẫu của React.js đã tạo cho chúng ta một cái component mặc định là cái app. Còn cái phương thức render nó chỉ rằng nó sẽ render cái component app này vào trong cái element good. Chính là nó render vào ngay ở chính giữa ở trong cái element div này.
Thì chúng ta sẽ đi vào trong cái app này, chúng ta sẽ coi thử cái component. Thì chúng ta thấy cái function component app này nó trả về chúng ta nguyên một đoạn HTML, chính là nó sẽ render nguyên toàn bộ cái HTML này vào ngay chỗ vào trong cái chính giữa cái div này cho chúng ta. Thì ở đây chúng ta để ý cái component nó đang viết theo kiểu function. Thì có một cách khác viết của React nữa, đó chính là chúng ta viết theo class. Ở đây thì chúng ta gọi nó là functional component. Thì cái component nó sẽ định nghĩa ra một cái đoạn HTML. Thì bây giờ chúng ta sẽ bold thử. Chúng ta sẽ xóa đi cái ảnh đi. Chúng ta lưu lại, giờ chúng ta sẽ ra ngoài, chúng ta sẽ thấy nó mất tiêu cái ảnh này đây. Chúng ta sẽ bỏ luôn cái dòng này. Ở đây edit. Chúng ta lưu lại thì tự động cái ứng dụng nó sẽ compile ra và nó render lên trên cái cấu trúc DOM lên ngay tức khắc cho chúng ta. Thì đây là cơ chế của Webpack. Như vậy chúng ta thấy cái file index này chính là cái file bootstrap của cái ứng dụng React đầu tiên khi mà chúng ta chạy dự án lên. Thì ở đây chúng ta thấy sẽ có một cái component chính gọi là app, chính là cái component này đây. Thì ngay bây giờ chúng ta ở bên đây chúng ta tạo ra một cái component mới. Chúng ta sẽ thay thế cái này bằng cái app. Thì chúng ta sẽ lưu lại. Sau đó chúng ta ra ngoài giao diện, chúng ta thấy nó đã render ra được cái component mà chúng ta vừa mới tạo đây. Thì nhìn chung lại thì chúng ta thấy đây là trên cái file bootstrap thì nó sẽ đăng ký một cái element root ở trong cái file index cho chúng ta. Thì tất cả những cái component sau này mà chúng ta tạo được render vào trong cái root này. Bây giờ chúng ta sẽ ra ngoài giao diện, chúng ta sẽ coi thử. Thì chúng ta sẽ shift phải và chúng ta chọn cái inspect này. Thì chúng ta thấy hiện tại là đây cái div root ở trong file index HTML thì chúng ta thấy có cái div ID root này bây giờ nó đã render nguyên cái div class app này vào trong đây chúng ta. Đây chính là cái component app.js đây, chúng ta sẽ quay vào đây chúng ta sẽ coi. Thì chúng ta mở lên cái app.js này, chúng ta sẽ thấy là cái div class name app và header và một cái thẻ e. Tương tự chúng ta thấy đây cái div và cái header thẻ e. Như vậy giờ nó đang render nguyên cái component app.js vào trong element div ID root của cái file index HTML. Ứng dụng nó đã generate ra chúng ta một cái main component là app và nó sẽ được include vào đây. Thì chúng ta có thể định nghĩa ra một cái component của chính chúng ta bằng một cái file nào cũng được. Và chúng ta có thể đăng ký ở đây. Thì hiện tại chúng ta đang tạo ra một cái component định nghĩa ngay trong cái file index này luôn. Và chúng ta truyền vào. Chúng ta sẽ trả nó lại là cái component của template có sẵn. Vì vậy đây là cái cơ chế mà chúng ta sẽ thấy bootstrap một cái ứng dụng React.js nó sẽ khởi tạo ra một cái element root và nó sẽ tìm những cái component nó đăng ký lên trên cái root và cái root này sẽ được định nghĩa trong cái file index của cái folder public này đây. Thì bây giờ chúng ta sẽ nhìn qua một cái khái niệm chính về cái React.js này. Thì nguyên một cái này được gọi là một cái document chính là cái file index này đây. Thông thường chúng ta sẽ viết cái giao diện nằm trong cái body này. Thì ở đây chúng ta định nghĩa ra một cái div ID và root. Và chúng ta sẽ thấy có một cái file gọi là app.js chính là một cái component chính và nó được đăng ký lên trên cái div root đó là chính là cái dòng màu xanh này đây. Thì sẽ toàn bộ cái page của chúng ta. Khi mà chúng ta thiết kế nhiều cái phần giống như giả sử như chúng ta tạo ra một cái nắp menu thì lúc này chúng ta có thể tạo ra một cái component riêng để chúng ta viết cái nắp menu, và cái phân đoạn này chúng ta có thể tạo ra một cái component riêng để chúng ta thiết kế cái giao diện này, và cái khung ở bên đây chúng ta có thể tạo ra một cái component nữa. Chúng ta sẽ thấy có 4 cái khung ở đây, thì mỗi một cái khung nó sẽ có nội dung khác nhau, tuy nhiên cái khung thì nó tương tự. Thì lúc này chúng ta chỉ cần tạo ra một cái component, chúng ta thiết kế cái khung và chúng ta chỉ bind những cái dữ liệu khác biệt vào. Có nghĩa là một cái quan điểm chính của React.js chính là chúng ta tạo ra component và có thể review ở nhiều nơi. Thì chúng ta có thể render ra 4 cái card như vậy mà chỉ cần một cái component thôi. Như vậy tổng chung là thì chúng ta sẽ thấy là luôn luôn sẽ có một cái component chính, nó chính là nguyên cái khung màu xanh này. Và sau đó chúng ta sẽ thiết kế ra những cái component gì, chúng ta sẽ đăng ký lên trên cái component chính này. Nó được đăng ký vào trong div root, chính là cái element được chúng ta khởi tạo trong cái file index.js. Như vậy thì cơ chế làm việc của React.js chính là chúng ta hầu như là chúng ta sẽ thiết kế ra những cái component như vậy, và chúng ta sẽ combine để chúng ta tạo ra một cái giao diện người dùng. Như vậy chúng ta hiểu qua cái bản chất cơ bản của React.js thực sự là chúng ta xử lý cái giao diện của ứng dụng web thông qua những cái component này.
Và chúng ta sẽ để ý một điều là mỗi một cái component ở trên đây nó sẽ có một cái style. Chúng ta sẽ viết ra những cái CSS trên chính cái component đó. Và ở trên cái component này chúng ta sẽ xử lý cái code logic để xử lý riêng cái component đó. Và trên component nó cũng sẽ có một cái khung giao diện riêng là cái UI hay cái view. Như vậy mỗi một cái component nó sẽ có 3 cái đặc tính, có nghĩa là style và CSS. Logic là những cái code mà chúng ta xử lý riêng cho cái component đó, và cái view và chúng ta chỉ việc render nó lên trên cái cấu trúc DOM. Nhìn chung lại cơ chế thì chúng sẽ thấy rằng cái React.js thì nó sẽ tạo cho chúng ta một cái file HTML, bởi vì nó là single page nên nó không cần refresh trang. Cái việc mà React.js xử lý nó chỉ render một cái component lên trên một cái node của cấu trúc DOM thôi. Có nghĩa là nó sẽ tạo ra một cái element đầu tiên, sau đó nó sẽ đăng ký một component chính vào trong cái div này, và chúng ta sẽ xử lý tất cả những cái component sau ở trong cái component chính này. Như thế chúng ta sẽ thấy rằng với một cái component của React.js chính là một cái node ở trên nguyên một cái cấu trúc DOM. Thì khi mà chúng ta xử lý code business hay là CSS, chúng ta làm thay đổi cái giao diện binding dữ liệu trên cái UI và trên một cái component này, thì lúc này React.js nó sẽ xác định được cái node nào để cho cái component nó sẽ render lên. Giả sử trên cái component này có một cái button để chúng ta làm thay đổi cái dữ liệu. React.js nó cũng chỉ làm thay đổi trên chính cái component đó, và nó sẽ xác định được đúng cái node nào đó để nó làm thay đổi ở trên cấu trúc DOM, mà nó không cần làm thay đổi toàn bộ nguyên cái cây lại, và nó cũng không cần phải refresh nguyên cái file vậy. Do đó React.js là một library để chúng ta xử lý giao diện của người dùng, được gọi là single page. Như vậy đi qua cái bài học này thì chúng ta sẽ hiểu cái cách mà React.js nó làm việc, chính là cơ chế nó sẽ xử lý trên từng cái component và nó render lên một cấu trúc DOM, và cách mà chúng ta sẽ bootstrap một cái ứng dụng của React.js với cái template mẫu mà chúng ta có thể cài đặt lúc ban đầu. Như vậy hẹn gặp lại các bạn ở những video tiếp theo.